Cái gì dùng nhỉ? Hả? Dùng vãi trưởng, cái gì dùng ấy? Chắc động đất hay sao? Chỗ này là chưa. Đúng rồi. Đấy. Ok. Mà bộ W có thích nhỉ? Sửa chuyện. Này nhá. Được, ok đấy, ok đấy. Đấy, Nhưng mà thế đi. cái gì dùng nhỉ? Hả? Dùng vãi trưởng, cái gì dùng ấy? Chắc động đất hay sao? Mày dùng chân đây này. Ồ. Dùng chân nó là bệnh đấy. Thôi đây, tao có này tao chữa cho mày. Đấy, cái này Gì là à? key tester. Đấy, nhưng mà bây giờ mình cứ ngồi này bấm này thì bây giờ mình tập À, trung, rồi, mình tập rồi, trung rồi. vào đôi tay, mình tập trung vào đôi tay thì mình quên đi đôi chân. Giảm Đó. căng thẳng đôi chân, Đúng rồi, đúng giảm không? căng thẳng đôi chân. Ok, ok. Đấy, ok nhá. Ồ, sao vẫn động đất à? Cái này hình như động đất thật đấy. Ôi, may mà. Tao thấy êm phết nhỉ. Chuyện công nhận cái này